những củ nghệ tươi được thu hoạch từ những cánh đồng nghệ Việt Nam hấp thu dưỡng chất tự nhiên từ trời đất đã tích lũy nguồn curcumin dồi dào với nhiều công dụng tuyệt vời, giúp bồi bổ sức khỏe, ngừa bệnh tật và nhất là tác dụng rất tích cực trong việc làm đẹp da dẻ từ bên trong lẫn bên ngoài. Các sản phẩm từ nghệ của Thoracao như một phép màu hồi sinh làn da của bạn, giúp làn da cằn cỗi ngày càng trở nên trắng trẻo, mịn màng, tràn trề sức sống. Thoracao, sản phẩm hoàn hảo từ thiên nhiên.